Đây là tàu ngầm lớp Ohio, loài tàu ngầm lớn nhất của Hải quân Mỹ, đồng thời cũng là tàu ngầm có hỏa lực khủng khiếp nhất trong biên chế hiện nay. Mỗi chiếc tàu ngầm lớp Ohio có lượng choán nước 18.000 tấn, đứng thứ 3 thế giới về kích thước, chỉ sau lớp Typhoon và Borey của Nga. Tuy thua về trọng tải, nhưng về hỏa lực, Ohio không hề kém cạnh. Một tàu ngầm Ohio được trang bị 24 ống phóng tên lửa đạn đạo Trident. Mỗi quả Trident có thể mang theo tối đa 14 đầu đạn hạt nhân, mỗi đầu đạn có sức nổ khoảng 100 kiloton. Như vậy, toàn bộ số đầu đạn trên một tàu Ohio có thể lên tới 336 đầu đạn, với sức công phá gấp 6,7 lần tổng toàn bộ BAM được sử dụng trong Thế chiến II. Chỉ riêng một chiếc đã có khả năng xóa sổ cả một châu lục. Lớp Ohio được thiết kế đặc biệt để thực hiện nhiệm vụ răn đe hạt nhân chiến lược dài ngày. Mỗi tàu thường có 2 kiếp thủy thủ, gọi là Blue Crew, đội xanh, và Gold Crew, đội vàng. Các kiếp sẽ thay phiên nhau. Mỗi đợt tuần tra kéo dài từ 70 đến 90 ngày. Trong suốt thời gian đó, con tàu sẽ lặn sâu dưới lòng đại dương, trở thành một trong những vũ khí ẩn giấu đáng sợ nhất trên trái đất. Hiện tại, Hải quân Mỹ có tổng cộng 18 tàu ngầm lớp Ohio, trong đó 14 chiếc mang tên lửa đạn đạo Trident SSBN, đảm nhận nhiệm vụ răn đe hạt nhân. 4 chiếc còn lại, do đã cũ và xuống cấp, đã được cải hoán thành tàu ngầm mang tên lửa hành trình SSGN. Ohio Class chính là trụ cột trong bộ ba răn đe hạt nhân của Mỹ, chiếm tới 60% tổng số đầu đạn hạt nhân mà Mỹ đang sở hữu, vượt xa lực lượng tên lửa mặt đất và máy bay ném bom chiến lược. Chiếc Ohio đầu tiên được đưa vào biên chế từ năm 1981, đến nay đã hơn 40 năm phục vụ, nhưng vẫn được coi là con quái vật dưới biển đáng sợ nhất thế giới. Vậy, điều gì khiến tàu ngầm lớp Ohio trở thành bá chủ đại dương và là cột trụ răn đe hạt nhân của Mỹ suốt nhiều thập kỷ? Chào mừng các bạn đến với Beam & M Military. Hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu về siêu quái vật thời chiến tranh lạnh, tàu ngầm chiến lược hạt nhân lớp Ohio. Vào cuối thập niên 1950, trong thời kỳ so kè giữa Mỹ và Liên Xô ở mọi lĩnh vực quân sự, hai siêu cường không chịu thua nhau và luôn sẵn sàng tiêu diệt đối phương. Các phương thức chiến tranh hiện đại mới liên tiếp xuất hiện. Tháng 8 năm 1957, Liên Xô phóng thử thành công tên lửa đạn đạo R-7. Đây là một trong những tên lửa đạn đạo đầu tiên trên thế giới. Tầm bắn của nó đạt 11.000 km, cho phép đánh trúng đất liền nước Mỹ trước khi quân đội Mỹ kịp phản ứng. Để tăng cường khả năng tấn công hạt nhân và đối trọng với Liên Xô, chính phủ Mỹ đã khởi động một chương trình nghiên cứu quy mô lớn mang tên STRAT-X, tên chương trình theo nguyên văn. Mục tiêu là tìm kiếm các vũ khí mạnh hơn trên 3 mặt: đất liền, không trung và biển cả. Chương trình này được xem là khởi điểm cho việc hiện đại hóa và xây dựng lực lượng bộ ba tấn công, phòng thủ chiến lược của Mỹ. Từ cuộc nghiên cứu ấy đã nảy sinh 10 dự án then chốt đầy triển vọng, trong đó 5 dự án thuộc loại triển khai trên đường bộ, 1 dự án thuộc hàng không và 4 dự án thuộc hải quân. Trong 4 dự án hải quân, có một đề xuất xây dựng một loạt tàu ngầm chiến lược lớn. Những tàu ngầm sẽ tuần tra dài ngày trên biển, được trang bị tên lửa đạn đạo tầm xa với khoảng bắn đủ lớn để tác chiến trên bất kỳ điểm nào của trái đất. Khi căn cứ trên đất liền bị tấn công, những tàu ngầm hạt nhân này sẽ đóng vai trò then chốt trong phản kích. Để hiện thực hóa các dự án đó, quân đội Mỹ cần cả tên lửa đạn đạo phóng từ tàu lẫn tàu ngầm hạt nhân hoàn toàn mới. Người Xô Viết là những người đầu tiên đóng tên lửa lên tàu ngầm, nhưng tên lửa của họ quá dài nên chỉ có thể đặt trong vỏ ngoài của tàu. Khi phóng, tàu ngầm buộc phải nổi lên mặt nước, đẩy tên lửa ra rồi mới đốt động cơ để phóng. Tuy nhiên, một tàu ngầm nổi lên giữa mặt biển đối với máy bay đối phương chẳng khác gì một cái bia lộ thiên, quá nguy hiểm. Vì thế, phía Mỹ muốn tiến thêm một bước, nghiên cứu cách phóng tên lửa ngay dưới nước. Vấn đề là động cơ tên lửa không thể hoạt động khi ở dưới nước, nên họ phải nghĩ ra cách đưa tên lửa ra khỏi nước rồi mới đốt động cơ. Giải pháp ban đầu là dùng khí nén. Khi nắp ống phóng mở, có một lớp vách bảo vệ ngăn nước tràn vào. Ngay trước lúc phóng, vách này bị thổi bật. Khí nén được nén vào giếng phóng và luồng khí mạnh sẽ đẩy tên lửa ra khỏi ống với tốc độ khoảng 80 km/h. Quán tính đó đủ để tên lửa xuyên qua lớp nước dày tới vài km. Ra khỏi mặt nước, động cơ chính sẽ khởi động và tiếp tục nhiệm vụ.
Kỹ thuật này biến việc phóng tên lửa từ tàu ngầm thành hiện thực. Tuy nhiên, khí nén vẫn không đủ để đáp ứng yêu cầu mới của Hải quân Mỹ về sức mạnh chiến đấu, tải đạn và tầm bắn của tên lửa. Các kỹ sư sau đó nghĩ ra phương pháp khác. Trước khi phóng, một động cơ phụ trên thân tên lửa sẽ khởi động, biến một lượng lớn nước thành hơi nước siêu nóng, rồi xả hơi đó ra để đẩy tên lửa vọt lên khỏi mặt biển. Với ý tưởng cơ bản này, công việc nghiên cứu bắt đầu từ những năm 1970 và kéo dài nhiều năm. Kết quả là thế hệ tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm mới ra đời. Nó gần như đáp ứng toàn bộ yêu cầu quân đội, tầm bắn xuất sắc, khả năng mang đầu đạn lớn và tỷ lệ phóng thành công rất cao. Loại tên lửa này như Trident II, từ năm 1989 đã được phóng thử hàng trăm lần, hơn 180 lần thành công và giữ kỷ lục về số lần phóng thành công cho tên lửa phóng từ tàu ngầm. Có được tên lửa rồi, tiếp theo là phải có tàu ngầm phù hợp. Bước tiếp theo là đến phần tàu ngầm. Hàng loạt tính toán kỹ thuật cho thấy một chiếc tàu ngầm tối ưu nên có khả năng mang 20 tên lửa. Với chỉ tiêu đó, lượng choán nước ban đầu ước tính khoảng 14.000 tấn. Tuy nhiên, trong quá trình phát triển sau đó, yêu cầu được nâng lên thành 24 ống phóng, khiến kích thước tàu ngầm phải lớn hơn. Chiếc tàu ngầm đầu tiên bắt đầu được khởi đóng vào năm 1976. Ban đầu Hải quân Mỹ dự định đặt mua 10 chiếc lớp Ohio, nhưng trong quá trình đóng góp tham vọng tăng dần và con số cuối cùng được nâng lên 24 chiếc. Lô 8 tàu đầu tiên được đưa vào biên chế vào năm 1986. 8 chiếc đầu tiên được trang bị tên lửa Trident E, trọng lượng phóng khoảng 33 tấn, tầm bắn ngẫm 7.400 km. Mỗi quả có thể mang 8 đầu đạn W-76, mỗi đầu 0,1 kiloton. Kể từ chiếc thứ 9, các tàu bắt đầu được trang bị Trident 2D5, loại tiên tiến hơn với tầm bắn tăng lên ngẫm 12.000 km. Trident 2 có khả năng mang 8 đầu đạn W88, tương đương 0,475 kiloton, hoặc 14 đầu đạn W76, mỗi quả 0,1 kiloton. Tên lửa có thể được phóng liên tiếp với cự ly giữa các phát khoảng 20 giây, từ độ sâu khoảng 40 mét. Hải quân Mỹ từng thử bắn 6 phát liên tiếp. Về lý thuyết, 24 phát liên tiếp là khả thi, nhưng mỗi quả Trident giá tới 0,7 triệu đô la, nên người nộp thuế cũng không mấy vui vẻ nếu phải tài trợ cho một loạt phóng như vậy. Tàu ngầm chiến lược lớp Ohio dài 170, dòng 13 mét, lượng choán nước 18.750 tấn. Thông số chính thức cho thấy tốc độ lặn nhanh nhất đạt khoảng 37 km/h, độ sâu sử dụng tối đa khoảng 240 mét. Để điều khiển khối quái vật khổng lồ này linh hoạt dưới nước, người ta dựa vào hai hệ thống bề mặt điều khiển. Các bề mặt này do thủy thủ, những người vận hành trẻ, trực tiếp thao tác. Mệnh lệnh của họ được truyền bằng tín hiệu điện tới các bề mặt lái, thay đổi góc nghiêng để điều khiển nâng hạ của thân tàu. Bên cạnh đó, phần đuôi còn có một cặp bề mặt điều khiển thứ hai, hoạt động giống như tổ hướng của máy bay, dùng để điều chỉnh góc nghiêng lên xuống. Hai bộ bề mặt điều khiển kết hợp cho phép tàu ngầm đạt góc nâng hoặc hạ tối đa lên tới 25 độ. Khi thực hiện các động tác này, con tàu phải nghiêng thân để giữ thăng bằng. Trong khoang tàu, mọi thủy thủ đều phải làm quen với cảm giác nghiêng đó. Nói vui là, ở trên tàu ngầm, ai cũng có thể trở thành Michael, ý chỉ, người thích lặn hay chuyên gia điều khiển. Okay, man. You got 21, 23, 26, 28. Tàu ngầm hạt nhân lớp Ohio cao khoảng bằng 5 tầng nhà. Bên trong có 3 sàn, một số tài liệu gọi là 3 tầng chính. Tầng trên cùng là phòng, khối ngư lôi và hệ thống điều khiển ngư lôi. Phía dưới đó là phòng chỉ huy. Phòng điều khiển tên lửa nằm ở một tầng bên dưới nữa. Ở phía sau thân tàu là các ống phóng tên lửa cùng khu sinh hoạt của thủy thủ. Tại đuôi tàu, bố trí lò phản ứng hạt nhân S8G của General Electric, cung cấp năng lượng cho 2 tua bin công suất 35.000 mã lực. Các tua bin này lại chuyển động cho cánh quạt khổng lồ đường kính 8 mét. Ngoài việc cung cấp động lực, toàn bộ hệ thống sinh hoạt trên tàu cũng đều lấy năng lượng từ lò phản ứng. Lượng nhiên liệu hạt nhân trong lò thực ra nhỏ hơn cả một nắm tay, nhưng tuổi thọ sử dụng lại cực kỳ dài. Ví dụ, chiếc USS Pennsylvania, tàu ngầm lớp Ohio,
biên chế năm 1989, đến nay vẫn chưa từng phải nạp lại nhân liệu. Yếu tố duy nhất giới hạn thời gian tuần tra dưới biển chính là lương thực dự trữ. Mỗi chuyến hải trình, thủy thủ đoàn phải sống biệt lập dưới lòng đại dương suốt nhiều tháng, hoàn toàn không nhìn thấy ánh mặt trời. Điều này gây áp lực rất lớn đến tâm lý. Bên cạnh đó, do không gian trong tàu cực kỳ chật chội, khu sinh hoạt phải chen chúc giữa các ống phóng tên lửa. Một phòng ngủ nhỏ chỉ rộng cỡ 1 mét khối, 3 tầng giường cho 9 người, trông chẳng khác gì một chiếc quan tài. Tuy vậy, để nâng cao sĩ khí, chế độ ăn của thủy thủ tàu ngầm được xem là tốt nhất trong toàn hải quân Mỹ. Đặc biệt, tối Chủ nhật luôn là đêm pizza. Cả thủy thủ đoàn đều cực kỳ háo hức mong chờ. Pizza's the best. Everybody comes up for it. People stay awake for it. Nobody goes to sleep really for this. Movies, pizza. This is what I feel what the crew wants right now. Yeah, make the crew happy with pizza night. Thực đơn trên tàu ngầm cũng khá phong phú, từ bánh quy, đồ ngọt, bánh mì cho đến trứng tráng và pizza. Các đầu bếp trên tàu luôn cố gắng mang đến bữa ăn đa dạng nhất có thể, và hầu hết đều được chế biến ngay tại chỗ để giữ hương vị tươi ngon. Ngoài ăn uống, thủy thủ đoàn còn có nhiều hoạt động giải trí để xua tan cuộc sống nhàm chán dưới biển sâu. Chơi vài ván cờ vua, tìm một góc nhỏ để chơi bài, tham gia buổi đọc sách, chia sẻ, hoặc đơn giản là ngồi trò chuyện, hút thuốc cùng đồng đội. Đây đều là những cách hữu hiệu để giảm bớt căng thẳng. Tuy nhiên, ngay cả trong lúc nghỉ ngơi, họ cũng phải luôn cảnh giác cao độ. Mối nguy hiểm lớn nhất trên tàu ngầm chính là hỏa hoạn. Vì vậy, các buổi diễn tập chữa cháy diễn ra thường xuyên, chẳng khác nào đêm pizza. Nguyên nhân xuất phát từ bài học đau thương của tàu ngầm Kursk, Nga. Năm 2000, Kursk bị chìm sau khi một quả ngư lôi phát nổ gây cháy lớn không thể kiểm soát, khiến toàn bộ 118 thủy thủ thiệt mạng. Để ngăn bi kịch tương tự, ngày nay hầu hết tàu ngầm đều duy trì diễn tập cứu hỏa định kỳ. Trong tình huống khẩn cấp, quy trình cơ bản là trang bị mặt nạ dưỡng khí cho kiếp lái, cho tàu nổi lên mặt nước, đóng cửa khoang tên lửa để tránh lửa lan rộng. Còn lại các thủy thủ khác sẽ chia nhau thực hiện công tác cứu hỏa. Đối với tàu ngầm, điều quan trọng nhất là ẩn mình, không để kẻ thù dò ra vị trí. Ở đại dương, ánh sáng chỉ có thể xuyên sâu được vài trăm mét, nhưng sóng âm có thể truyền đi hàng trăm km. Do vậy, để tìm thấy tàu ngầm, chỉ cần phát hiện được âm thanh mà nó phát ra. Muốn giữ được tính ẩn mình, tàu ngầm phải tránh phát ra tiếng ồn càng nhiều càng tốt. Trên tàu ngầm hiện đại, mọi thiết bị, từ động cơ chính lớn cho tới bàn ghế, máy chạy bộ, thậm chí máy sấy tay đều được gắn đệm cao su hoặc hệ treo giảm chấn để giảm rung và tiếng ồn. Ngoài ra, bộ đẩy, cánh quạt là nguồn gây ồn rất lớn. Khi chân vịt quay với tốc độ cao, ở gần cánh sẽ xuất hiện vùng áp suất thấp, làm giảm điểm sôi của nước. Khi tàu tiến, rất nhiều bong bóng hơi, cavitation, hình thành và vỡ, tạo ra tiếng nổ và rất nhiều nhiễu âm. Để giảm tiếng ồn, các tàu ngầm hiện đại thiết kế chân vịt nhiều cánh, đường kính lớn, góc nghiêng thích hợp để ở vòng tua thấp vẫn cung cấp lực đẩy tốt mà hầu như không sinh cavitation. Khi lớp tàu ngầm này xuất hiện, từng có lời đồn rằng không có thiết bị nào có thể dò được nó, và đến nay, đặc tính ít ồn của nó vẫn rất ấn tượng. Chỉ có vài mẫu khác trên thế giới mới có thể sánh kịp. Cụ thể, thiết kế chi tiết của những bộ phận này tới giờ vẫn được coi là bí mật quân sự. Dù sao đi nữa, tàu ngầm hạt nhân hiện đại chính là sản phẩm của rất nhiều biện pháp kỹ thuật nhằm tối đa hóa khả năng ẩn mình dưới biển. Nhưng ngư lôi vẫn là một vũ khí không thể thiếu. Tàu được trang bị 4 ống phóng ngư lôi, sử dụng ngư lôi loại Mk48. Loại ngư lôi này không chỉ tấn công theo đường thẳng, mà còn có hệ thống dẫn đường. Sau khi phóng, phần đuôi ngư lôi sẽ kéo theo một sợi cáp quang. Người điều khiển vũ khí có thể dùng cáp quang để điều chỉnh hướng di chuyển của ngư lôi. Khi ngư lôi tiến gần mục tiêu, các cảm biến tiếp cận sẽ tiếp quản và hoàn tất cú đánh kết liễu. Hiện nay, Hải quân Mỹ có tổng cộng 18 tàu ngầm hạt nhân chiến lược lớp Ohio đang hoạt động.
Khu vực tuần ta chủ yếu của chúng là Thái Bình Dương và Đại Tây Dương, trồng những vùng rộng khoảng 200 hải lý x 200 hải lý. Để phục vụ công tác bảo dưỡng và hỗ trợ, Mỹ đã đặc biệt cải tạo 2 căn cứ hải quân, Kitsap ở bờ Tây, Thái Bình Dương và Kings Bay ở bờ Đông, Đại Tây Dương. Mỗi căn cứ đều có đầy đủ thiết bị kỹ thuật cần thiết cho bảo trì, cũng như cơ sở phục vụ huấn luyện và sinh hoạt cho thủy thủ đoàn. Tuy hiệu suất và tính năng của lớp Ohio rất xuất sắc, nhưng không thể chống lại sự bào mòn của thời gian. Chiếc USS Ohio SSBN 726, tàu ngầm đầu tiên của lớp này, đã phục vụ tới 42 năm. Toàn bộ biên đội dự kiến sẽ bắt đầu ngừng hoạt động từ năm 2027 và sẽ lần lượt được thay thế bằng lớp Columbia mới nhất. Chiếc Columbia đầu tiên đã được khởi đóng từ 2020, dự kiến hoàn thành vào năm 2031. Theo công bố, Columbia sẽ là phiên bản nâng cấp toàn diện của lớp Ohio với khả năng tàng hình tốt hơn, hiệu quả kinh tế cao hơn và năng lực tác chiến liên hợp vượt trội, cho phép thực hiện nhiệm vụ răn đe chiến lược hiệu quả hơn. Như vậy, toàn bộ câu chuyện về lớp Ohio đến đây là kết thúc. Nếu thấy video hay thì đừng quên ba liên, like, comment, share, mục tiêu trên 10.000 lượt thích nhé. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tàu ngầm hạt nhân lớn nhất thế giới, lớp Typhoon của Liên Xô. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.